Mừng Tết đến và lòng bên nhà nhà cánh mai vàng cành đào hồng thắm tươi. Chúc cụ già được sống lâu sống thọ cùng con cháu sang năm lại đón Tết xa. Mà kính chúc mọi người sẽ gặp lành Tết sau được nhiều lộc hơn Tết nay. Tết đến đoàn tụ cùng mâm bên bếp hồng và nồi bánh trưng xanh chờ xuân đang xa. Trời an nơi nơi khắp phố người người đi hai lòng. Đẹp xinh đất trời màu áo trắng tung bay cùng muôn ngàn hoa. Trong tiếng trong xuân lòng vùng về đây xuân vầy phát lộc tài ở khắp nơi phố phường một năm mới an khang bình an bên nhau. Mừng Tết đến và lòng đến nhà nhà cánh mai vàng cành đào hồng thắm tươi. Chúc cụ già được sống lâu sống thọ cùng con cháu sang năm lại đón Tết xa. Mà kính chúc người người sẽ gặp lành Tết sau được nhiều lòng hơn Tết nay. Tết đến đoàn tụ cùng ở bên bếp hồng và nồi bánh trưng xanh chờ xuân đang xa. Trong xuân lòng vụng về đây xuân vầy phát lộc tài ở khắp nơi phố phường một năm mới an khang bình an bên nhau. Mừng Tết đến và lòng đến nhà nhà cánh mai vàng cành đào hồng thắm tươi. Chúc cụ già được sống lâu sống thọ cùng con cháu sang năm lại đón Tết xa. Mà kính chúc người người sẽ gặp lành Tết sau được nhiều lộc hơn Tết nay. Tết đến đoàn tụ cùng ở bên bếp hồng và nồi bánh trưng xanh chờ xuân đang xa. Tình em nơi nơi khắp phố người người đi hái lòng. Đẹp xinh đất trời màu áo trắng tung bay cùng muôn ngàn hoa. Trong tiết trong xuân lòng phụ về đây xung vầy phát lộc tài ở khắp nơi phố phường một năm mới an khang bình an bên nhau. Mừng Tết đến và lòng đến nhà nhà cây mai vàng cành đào hồng thắm tươi. Chúc cụ già được sống lâu sống thọ cùng con cháu sang năm lại đón Tết xa. Mà kính chúc người người sẽ gặp lành Tết sau được nhiều lộc hơn Tết nay. Tết đến đoàn tụ cùng ở bên bếp hồng và nồi bánh trưng xanh chờ xuân đang xa.
yên lành, nắng đã gấp hoa yên ấm an vui, bao em thơ khỏe mới tươi cười, chào một mùa xuân mới. Xuân xuân ơi xuân đã về, kính chúc một người và bao điều mong ước, trong hương xuân ta vẫy chào, kính chúc một nhà gặp nhiều an vui. Xuân xuân ơi xuân đã về, kính chúc một người và bao điều mong ước, trong hương xuân ta vẫy chào, kính chúc một nhà gặp nhiều an vui. Thank you.
Kính thưa vào liền, kính thưa hai giới các cụ, kính thưa quý vị đại biểu, thưa toàn thể nhân dân. Trong không khí vui tươi phấn khởi của những ngày đầu xuân năm mới, hôm nay ngày 24 tháng 2 năm 2024, tức ngày 15 tháng Giêng năm Giáp Thìn, chư ủy lãnh đạo thôn và chi hội người cao tuổi thôn nhà chúng ta trân trọng thành kính tổ chức lễ thượng nguyên và mừng thọ đối với các cụ 5 tuổi 90, 85, 80, 75 và 70. Đó là món quà tinh thần vô cùng to lớn nhằm khích lệ các cụ sống vui, sống khỏe, sống lạc quan, hạnh phúc cùng con cháu và gia đình. Đặc biệt đối với các cụ được chúc mừng thọ và ngày được hưởng ngày hội lớn của tuổi già trong cuộc đời mình là niềm vinh dự và thiêng liêng. Tới dự buổi lễ ngày hôm nay, tôi xin trân trọng giới thiệu và nhiệt liệt chào mừng quý vị đại biểu, khách quý, đại biểu xã. Xin trân trọng giới thiệu và nhiệt liệt chào mừng cụ Ngô Thị Yêm, Phó Chủ tịch Hội người cao tuổi xã Đồng Hội. Đại biểu thôn, xin trân trọng giới thiệu và nhiệt liệt chào mừng ông Trần Văn Hưng, Bí thư chi bộ, trưởng ban công tác mặt trận. Kính thưa quý cụ, quý vị đại biểu, trong công tác mừng thọ hộ thôn Đông Ngàn đã và đang nhận được sự quan tâm rất lớn của thường trực đảng ủy, hội đồng nhân dân, ủy ban nhân dân và hội người cao tuổi xã Đông Hội. Tại buổi lễ ngày hôm nay, xin trân trọng giới thiệu và kính mời cụ Ngô Thị Yêm, Phó Chủ tịch Hội người cao tuổi xã Đông Hội lên phát biểu chúc thọ các cụ. Kính thưa quý cụ quan niên, kính thưa các cụ hạn giới, kính thưa đại biểu, quý vị đại biểu, thưa toàn thể nhân dân, trong không khí vui tươi đầm ấm của ngày đầu xuân, hôm nay chi ủy ban lãnh đạo thôn và ban chấp hành người cao tuổi thôn nhà long trọng tổ chức lễ thượng nguyên và mừng thọ đối với người cao tuổi xuân Giáp Thìn 2024. Thay mặt ban tổ chức chi hội người cao tuổi, kính chúc các cụ, các quý vị đại biểu cùng nhân dân đầu năm mới có một sức khỏe dồi dào, gia đình hạnh phúc. Kính thưa hai giới các cụ, kính thưa quý vị đại biểu, người Việt Nam ta vốn nặng lòng với đảng, uống nước nhớ nguồn, ăn quả nhớ kẻ, trồng cây kính não tắc thọ, kính già già để tuổi cao. Mỗi năm mỗi người thêm một tuổi là nhiệm vụ tôn vinh kính trọng của gia đình, họ hàng, làng xóm và toàn thể xã hội. Bởi vậy, cứ mỗi năm xuân về, việc mừng thọ của hội người cao tuổi là một nghi lễ cổ truyền. Đó là một lễ đẹp văn hóa. Qua lễ mừng thọ thì con cháu thể hiện lòng biết ơn hiếu thảo của mình đối với ông bà cha mẹ, xã hội thể hiện sự tôn trọng, tôn kính đối với mình bậc cao niên. Bản thân các cụ cũng cảm thấy sự tôn vinh và sẽ sống vui sức khỏe. Hôm nay ngày 24 tháng 2 năm 2024, tức ngày 15 tháng Giêng năm Giáp Thìn, trong không khí vui mừng phấn khởi mừng đảng mừng xuân, thôn nhà tổ chức lễ thượng nguyên và mừng thọ cho 46 cụ được đăng thọ năm 2024. Với các cụ độ tuổi 90, độ tuổi 85, 80, 75 và tuổi 70, kính thưa
hai giới các cụ, kính thưa quý vị đại biểu, kính thưa toàn thể nhân dân. Thay mặt chi hội người cao tuổi thôn nhà, xin trân trọng cảm ơn tất tới hai giới các hội người cao tuổi, các quý vị đại biểu, khách quý cùng toàn thể nhân dân đã bớt chút thời gian vàng ngọc để tới dự lễ trang trọng này. Nhân dịp đầu xuân năm mới, cho phép tôi thay mặt cho chi hội người cao tuổi thôn nhà kính chúc tới các cụ cao niên, hai giới các cụ hội người cao tuổi, các vị quý đại biểu và toàn thể nhân dân cùng gia đình lời kính chúc sức khỏe và sự tốt đẹp, an vui, thịnh vượng. Đặc biệt xin kính chúc 46 cụ được mừng thọ năm nay sống vui, sống khỏe, luôn đi đầu trong phong trào xây dựng quê hương và là tấm gương sáng trong chi hội người cao tuổi. Xin chúc buổi lễ thành công tốt đẹp. Xin chân thành cảm ơn. Kính thưa các đồng chí lãnh đạo thôn Đông Ngàn, kính thưa quý vị đại biểu, kính thưa quý cụ cao niên, hai giới các cụ, kính thưa cán bộ và nhân dân thôn Đông Ngàn. Trong không khí vui tươi phấn khởi, cán bộ và nhân dân xã Thông Hội nói chung, cán bộ và nhân dân thôn Đông Ngàn nói riêng đã ra sức thi đua lập nhiều thành tích. Cảm mừng kỷ niệm 94 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, mùng 3 tháng 2 năm 1930, mùng 3 tháng 2 năm 2024, và đón chào năm mới, năm Phát Thìn 2024. Hôm nay, cán bộ và nhân dân chi hội người cao tuổi thôn Đông Ngàn long trọng tổ chức lễ mừng thọ cho các cụ cao niên được đăng thọ năm 2024. Kính thưa quý cụ cao niên, kính thưa hai giới các cụ, kính thưa quý vị đại biểu khách quý, thưa toàn thể nhân dân. Trong không khí vui tươi, phấn khởi của những ngày đầu xuân năm mới, hôm nay, chi ủy, lãnh đạo thôn và chi hội người cao tuổi thôn nhà trân trọng thành kính tổ chức lễ thượng nguyên và mừng thọ đối với các cụ cao niên. Đó là món quà tinh thần vô cùng to lớn nhằm khích lệ các cụ sống lạc quan, hạnh phúc cùng con cháu và gia đình. Lời đầu tiên, cho phép tôi thay mặt lãnh đạo thôn nhà trân trọng gửi lời kính chúc quý cụ, hai giới các cụ, quý vị đại biểu cùng toàn thể nhân dân năm mới luôn có một sức khỏe dồi dào, gia đình tràn ngập niềm vui và hạnh phúc. Là Tết con cháu ông bà quây quần bên nhau.
dưới phố. Tết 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 là Tết là Tết, cho người ta về đây sum vầy. Tết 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 là Tết là Tết, con cháu ông bà quây quần bên nhau. Cho vài chiếc thơ cùng khoe áo mới, cho những người lớn lì xì trẻ con. Tất cả mọi người hân hoan chúc nhau, chúc nhau một năm an lành yên vui. Yeah.
xuân con chúc mừng cha mẹ, tuổi đời thượng thọ sánh Nam Sơn. Xuân này không gì mừng vui hơn, con xin viết một bài thơ y chúc mừng. Đầu xuân con chúc mừng cha mẹ, nghĩa tình bền vững tựa kim cương. Gia đình đầy ắp ý yêu thương, cháu con như một vườn hồng y ngát hương. Suốt đời con ghi nhớ công ơn, như Thái Sơn như mạch nước trong nguồn. Cuộc đời mẹ cha là gương sáng, cho đàn con cháu nâng ly con kính mẹ, mạnh khỏe sống vui cùng con cháu, bạch niên dài lão uy với sơn. Sánh Nam Sơn, xuân này không gì mừng vui hơn, con xin viết một bài thơ y chúc mừng. Đầu xuân con chúc mừng cha mẹ, nghĩa tình bền vững tựa kim cương. Gia đình đầy ắp ý yêu thương, cháu con như một vườn hồng y ngát hương. Con ghi nhớ công ơn, như Thái Sơn như mạch nước trong nguồn. Cuộc đời mẹ cha là gương sáng, cho đàn con cháu ý nói theo. Rượu thơm nâng ly con kính cha, rượu thơm nâng ly con kính mẹ, mạnh khỏe sống vui cùng con cháu, bạch niên dài lão uy với sơn hà. Mạnh khỏe sống vui cùng con cháu, bạch niên dài lão uy với sơn hà. Làm người con ngoan,
hướng thân tâm. Nguyện cầu mẹ cha sống bình an suốt đời. Con về mừng thọ mẹ cha, công ơn sinh thành dưỡng dục tựa núi non cao. Lòng con khắc ghi trọn đời không phai nhòa. Hôm nay con về mẹ cha, dâng lên bao lời chúc mừng mẹ cha sống yên vui. Nói gương cha mẹ con nguyện sống nên người. Bao nhiêu lời chúc lành dâng tặng mẹ cha, bao nhiêu thương kính dòng về mẹ cha. Dâng nắng đỏ hoa tươi màu gửi tặng mẹ cha, như lòng chúng con luôn nguyện làm người con. Hôm nay vui về gia đình đoàn viên, trao nhau thâm tình hướng về tu dưỡng thân tâm. Nguyện cầu mẹ cha sống bình an suốt đời. Nguyện cầu mẹ cha sống bình an. Niềm với tôi cay đắng tôi hơn. Lúc tôi cười mẹ còn vui hơn. Cả cuộc đời của mẹ là con. Mẹ tôi bước với tôi những bước chân đầu. Té tôi đau mẹ gấp trăm lần. Lúc tôi cần là mẹ bên tôi. Lớn khôn rồi ngỡ còn trong nôi. Mẹ ơi, con lớn lên giữa một vòng tay, nhưng yêu thương con chưa thiếu một ngày. Lúc vui buồn của một phút con trai, mẹ là cha mà con mơ tìm thấy. Mẹ ngược xuôi cho hôm nay con hát giữa mọi người. Sau ánh đèn con chỉ có mẹ thôi. Cảm ơn mẹ cho con cả cuộc đời.
tôi khóc với tôi những lúc tôi buồn, nếm với tôi cay đắng tôi hơn. Lúc tôi cười mẹ còn vui hơn, cả cuộc đời của mẹ là con. Mẹ tôi bước với tôi những bước chân đầu, té tôi đau mẹ gấp trăm lần. Lúc tôi cần là mẹ bên tôi, lớn khôn rồi ngỡ còn trong ngôi. Mẹ ơi, con lớn lên giữa một vòng tay, nhưng yêu thương còn chưa thiếu một ngày. Lúc vui buồn của một phút con trai, mẹ là cha mà con mơ tìm thấy. Mẹ ơi, bao tháng năm vất vả ngược xuôi, cho hôm nay con hát giữa mọi người. Sau ánh đèn con chỉ có mẹ thôi, cảm ơn mẹ cho con cả cuộc đời. Mẹ ơi, con lớn lên giữa một vòng tay, nhưng yêu thương còn chưa thiếu một ngày. Lúc vui buồn của một phút con trai, mẹ là cha mà con mơ tìm thấy. Mẹ ơi, bao tháng năm vất vả ngược xuôi, cho hôm nay con hát giữa mọi người. Sau ánh đèn con chỉ có mẹ thôi, cảm ơn mẹ cho con cả cuộc đời. Mẹ là vòng tay ấp ôm con qua những ngày đông, mẹ là dòng sông để con tắm mát trưa hè, mẹ là rặng tre che bóng con đi học về, mẹ là bờ đê để con vui với cánh diều, mẹ là bậc thang để con bước lên đỉnh cao, mẹ là ánh sao để con ước ao bao điều. Mẹ làm thật nhiều chỉ mong con yêu thành công, mẹ chỉ ước mong cho mẹ sau con sẽ lên người. Mẹ yêu ơi, con yêu mẹ nhiều, mẹ luôn là phật sống của đời con, mẹ cho con tình yêu cao quý, mẹ là lý trí của đời con. Mẹ yêu ơi, con yêu mẹ nhiều, những tháng ngày làm lũ vì con, đạo làm con luôn thấu hiểu. Vòng tay ôm ôm con qua những ngày đông, mẹ là dòng sông để con tắm mát trưa hè, mẹ là rặng tre che bóng con đi học về, mẹ là bờ đê để con vui với cánh diều.
Mẹ yêu ơi, con yêu mẹ nhiều. Mẹ luôn là cuộc sống của đời con. Mẹ cho con tình yêu cao quý. Mẹ là lý trí của đời con. Mẹ yêu ơi, con yêu mẹ nhiều. Những tháng ngày năm lũ vì con. Đạo làm con luôn thấu hiểu. Con yêu mẹ nhiều lắm mẹ ơi. Mẹ yêu ơi, con yêu mẹ nhiều. Mẹ luôn là phật sống của đời con. Mẹ cho con tình yêu cao quý. Mẹ là lý trí của đời con. Mẹ ơi, con yêu mẹ nhiều lắm mẹ ơi. Đạo làm con luôn thấu hiểu. Con yêu mẹ nhiều lắm mẹ ơi. Đạo làm con luôn thấu hiểu.
con quy bên cạnh mẹ hiền yêu. Ơi, phần con chưa ơn chưa hiểu chưa cho, nỗi niềm thương nhớ là bao ân tình nghĩa nặng đậm sâu. Thank you.